Đan Mạch là một quốc gia nằm ở khu vực Bắc Âu. Nơi đây nổi tiếng với những câu chuyện gắn liền với tuổi thơ của rất nhiều người dân trên thế giới, như cô bé bán diêm, nàng tiên cá hay chú lính chỉ dũng cảm. Vậy ngoài những điều trên, Đan Mạch còn có những gì thú vị? Hãy cùng chúng mình tìm hiểu trong video hôm nay nhé! Đan Mạch là thành viên chính của Vương quốc Đan Mạch. Nói qua một chút về vương quốc này thì đây là một cộng đồng quân chủ lập hiến gồm đất nước Đan Mạch cùng hai vùng lãnh thổ tự trị là quần đảo Faroe và quần đảo Greenland. Trong đó, quần đảo Faroe là một nhóm gồm 18 hòn đảo ở Bắc Đại Tây Dương với diện tích 1.393 km². Đây là một chủ thể không có ranh giới đất liền với bất kỳ quốc gia nào trên thế giới. Về những vấn đề địa lý, kinh tế, dân số, chúng mình xin phép được trình bày trong một video sắp tới. Còn Greenland, 5 phút thôi đã có một video chi tiết về vùng lãnh thổ này rồi. Các bạn có thể tìm lại và xem nha. Với diện tích 43.094 km², Đan Mạch là cầu nối giữa phần còn lại của châu Âu với bán đảo Scandinavia. Ba mặt của Đan Mạch giáp với biển Bắc và biển Baltic, nên đường bờ biển của quốc gia này dài tới 8.750 km. Còn phía Nam, Đan Mạch giáp với phần lãnh thổ của Cộng hòa Liên bang Đức. Về địa lý, có thể chia Đan Mạch thành hai phần là phần lục địa và phần hải đảo. Phần lục địa bao gồm một phần của bán đảo Jutland, còn phần hải đảo gồm có 1.419 hòn đảo lớn nhỏ với 443 hòn đảo được đặt tên và khoảng 74 hòn đảo có người sinh sống. Trong đó có đảo lớn nhất là đảo Bắc Jutlandic, đảo Funen và đảo Zealand. Đảo Zealand có diện tích 7.031 km². Nếu không tính Greenland và đảo Disco thì đây là hòn đảo lớn nhất và đông dân nhất ở Đan Mạch. Đảo Zealand được nối liền với đảo Fyn thông qua cây cầu vượt biển Great Bell. Cây cầu được hoàn thành năm 1998 với tổng chiều dài 6,8 km. Ngoài cây cầu kể trên, để kết nối với các hòn đảo và các quốc gia trong khu vực, chính quyền Đan Mạch đã cho xây dựng rất nhiều những cây cầu và đường hầm vượt biển như cầu Oresund bắc qua eo biển Oresund kết nối Đan Mạch và Thụy Điển, cầu Little Bell bắc qua eo biển Little Bell kết nối Jutland và đảo Fyn. Nhìn chung, địa hình của Đan Mạch khá bằng phẳng, không có đồi núi. Toàn bộ lãnh thổ nằm ở độ cao trung bình 31 m so với mực nước biển, thấp hơn nhiều so với các nước ở Bắc Âu khác như Thụy Điển, Na Uy. Phần lớn địa hình là các đồng bằng, còn ở ven biển là các vùng đất thấp cùng các cồn cát trải dài bất tận. Điểm cao nhất trên lãnh thổ của Đan Mạch là Måløy với độ cao 171 m so với mực nước biển. Sông ngòi ở Đan Mạch tương đối ngắn và dốc. Trên toàn lãnh thổ Đan Mạch có khoảng 900 con sông và suối, với gần 1/2 số sông suối có chiều dài 5 km. Trong đó con sông dài nhất Đan Mạch là sông Gudena với chiều dài 156,3 km. Nó chạy theo hướng đông bắc rồi đổ ra eo biển Kattegat. Nhìn chung, sông ngòi ở Đan Mạch không có giá trị về thủy điện nhưng lại là nguồn cung cấp nước sinh hoạt, tưới tiêu cho vùng nông nghiệp của quốc gia này. Về khí hậu, Đan Mạch có khí hậu ôn hòa với mùa đông không quá lạnh. Tháng lạnh nhất là tháng 1 với nhiệt độ trung bình là 1,5 độ C. Còn mùa hè mát mẻ, nhiệt độ cao nhất vào tháng 8 ở mức từ 17 đến 18 độ C. Đặc biệt Đan Mạch cũng là đất nước có sự thay đổi giữa ngày và đêm theo mùa rất đặc biệt. Vào mùa đông, ngày rất ngắn, mặt trời mọc vào lúc 8 giờ 45 phút sáng và lặn vào lúc 15 giờ 45 phút chiều. Còn vào mùa hè, ngày dài hơn, mặt trời mọc lúc 4 giờ 30 phút sáng và lặn lúc 22 giờ. Trước đây, Đan Mạch có nhiều khu rừng rậm nhưng hiện nay đã bị chặt phá để phục vụ công nghiệp và hàng hải. Điều này đã để lại một hệ lụy khôn lường cho đất nước này. Để khắc phục, chính quyền Đan Mạch qua nhiều thời kỳ đã cải tạo và tiến hành trồng lại rất nhiều khu rừng trên khắp cả nước. Hiện 12,9% lãnh thổ của đất nước này được bao phủ bởi rừng. Do thời gian dài bị chặt phá nên hệ động vật ở đây cũng bị ảnh hưởng rất nhiều. Ở vùng nông thôn, nai sừng tấm và hươu đỏ đang chiếm lĩnh với số lượng ngày càng tăng. Còn ở vùng biển, Đan Mạch cũng là nơi sinh sống của hơn 160 loài chim, cùng với đó là các loài động vật có vú lớn như cá heo Havur, cá voi sát thủ. Vùng biển Đan Mạch cũng là nơi sinh sống của nhiều loài có giá trị thương phẩm cao như cá tuyết, cá trích, cá chìm, nên ngành đánh bắt cá đem lại nguồn lợi lớn cho quốc gia này. Đan Mạch là thành viên của Liên minh châu Âu từ năm 1973, mặc dù không thuộc khu vực đồng euro, nên đây là một đất nước có nền kinh tế hỗn hợp rất phát triển. Ngân hàng Thế giới luôn xếp quốc gia này vào nhóm có nền kinh tế thu nhập cao và đủ sức cạnh tranh với bất kỳ quốc gia nào trên thế giới. GDP của Đan Mạch năm 2021 đạt 395,7 tỷ USD, với dân số chỉ 5,87 triệu người, nên GDP bình quân đầu người của quốc gia này khá cao, đạt mức 67.000 USD. Đan Mạch có nền công nghiệp chuyên môn hóa cao và năng động. Ngoài các xí nghiệp trung bình và nhỏ, Đan Mạch cũng có các công ty đa quốc gia như tập đoàn chuyên sản xuất đồ chơi trẻ em Lego, hãng bia nổi tiếng thế giới Carlsberg, công ty chuyên sản xuất tua bin gió Vestas, cùng với các hãng dược phẩm Lundbeck và Novo Nordisk.
Do thị trường nội địa nhỏ bé, kinh tế Đan Mạch chủ yếu dựa vào việc buôn bán với nước ngoài. Khoảng 70% là buôn bán với các nước trong Liên minh châu Âu. Trong đó, khoảng 17% là với Đức, đối tác lớn nhất của quốc gia này. Đan Mạch xuất khẩu các dịch vụ, các máy móc công nghiệp, các dụng cụ chuyên ngành, sản phẩm hóa chất, thuốc chữa bệnh, hàng dệt may. Ngoài ra, Đan Mạch cũng có nguồn dầu khí khai thác từ biển Bắc được tiêu dùng trong nước. Số thặng dư cũng được xuất khẩu, mang lại một nguồn lợi tức đáng kể. Đây cũng là một trong những quốc gia sản xuất dầu và khí đốt lớn nhất trong các nước EU. Tuy nhiên, sản lượng đã giảm trong những năm gần đây. Theo OPEC, Đan Mạch có trữ lượng dầu khí khoảng 437 triệu thùng và sản lượng đạt 71.339 thùng mỗi ngày, giải quyết khoảng 2.000 việc làm cho người dân. Về ngành nông nghiệp sản xuất thực phẩm, đây là ngành quan trọng của Đan Mạch. Sản lượng hàng năm đủ cung cấp cho 15 triệu người, trong khi đó dân số Đan Mạch chỉ đạt 5,87 triệu người. Trong đó, ngành chăn nuôi là ngành quan trọng nhất đối với người dân Đan Mạch. Bò sữa, bò thịt, lợn và gia cầm được nuôi với một số lượng lớn để cung cấp cho thị trường trong và ngoài nước. Nuôi thú lấy lông, đặc biệt là trồn và cáo, cũng rất quan trọng về mặt kinh tế. Trước cuộc tiêu hủy do chính phủ bắt buộc trong đại dịch Covid-19, Đan Mạch là nước sản xuất lông trồn lớn nhất thế giới, với 1.400 nông dân nuôi trồn hương. Số lượng ước tính khoảng 17,2 triệu con trồn và sản xuất khoảng 14 triệu bộ lông có chất lượng cao mỗi năm. Như đã nói ở trên, sông ngòi ở Đan Mạch không có giá trị thủy điện, quốc gia này cũng không sử dụng năng lượng hạt nhân. Vậy Đan Mạch dùng năng lượng gì? Câu trả lời là sử dụng nhiệt điện và năng lượng sức gió từ các cánh quạt lớn. Nguồn năng lượng này đáp ứng được 10% nhu cầu trong nước. Số năng lượng thiếu hụt được nhập từ Thụy Điển và Đức. Đan Mạch đã có mức thuế năng lượng tương đối cao để khuyến khích sử dụng năng lượng một cách thận trọng kể từ cuộc khủng hoảng dầu mỏ từ những năm 1970. Chính vì vậy, ngành công nghiệp Đan Mạch đã thích nghi với điều này và đạt được một lợi thế cạnh tranh lớn. Ngoài các ngành trên, dịch vụ, du lịch cũng chiếm tỷ trọng cao trong cơ cấu kinh tế của quốc gia này. Đan Mạch chia làm 5 đơn vị hành chính, trong đó Copenhagen là thủ đô và cũng là thành phố lớn nhất của Đan Mạch. Với cương vị là thủ đô, Copenhagen là nơi đặt trụ sở của các cơ quan lập pháp, hành pháp và tư pháp trung ương của Đan Mạch. Với diện tích 178,9 km² và dân số khoảng 1,1 triệu người, đây là nơi tập trung khoảng 1/4 dân cư của Đan Mạch. Trong quá khứ, Copenhagen từng là một làng chài ven biển, nhưng sau đó đã vươn mình để trở thành một đô thị lớn. Copenhagen là một trong những thành phố xanh nhất thế giới. Kết cấu quy hoạch rất đồng bộ và hầu như không có các tòa nhà cao tầng chọc trời. Hơn 1/2 dân số tại đây sử dụng xe đạp để đi lại hàng ngày, nên ở thành phố này có rất nhiều bãi đỗ xe đạp, thậm chí còn có nguyên cả một hệ thống đèn tín hiệu dành cho những người đi xe đạp. Ở đây người ta cũng thống kê rằng người dân sử dụng xe đạp nhiều hơn ô tô. Cứ 10 người sẽ có 9 người sở hữu xe đạp và trung bình người dân Đan Mạch sẽ đạp xe gần 2 km mỗi ngày. Năm 2014, Copenhagen được nhận giải thưởng Thành phố xanh của châu Âu. Đây là một giải thưởng rất cao quý và đầy tự hào. Hiện nay, ngay trong lòng thành phố xanh này là hệ thống các di tích lịch sử cùng những điểm tham quan đầy thú vị. Copenhagen là một nơi đáng để ghé thăm của đất nước Đan Mạch. Du khách du lịch đến với Copenhagen luôn ví nơi đây như Venice. Hệ thống sông ngòi dài đặc, chằng chịt, trong vắt, những căn nhà nhỏ xinh soi bóng xuống dòng kênh xanh mát, tạo nên một vẻ đẹp thanh bình yên ả. Lối kiến trúc cổ từ xa xưa vẫn còn nguyên vẹn ở các lâu đài, các nhà thờ, lại tạo cho thủ đô Copenhagen thêm phần huyền bí và hấp dẫn hơn. Lâu đài Rosenborg là một địa điểm du lịch nổi tiếng tại Đan Mạch. Nếu bạn có dự định đi du lịch Đan Mạch, tự túc hoặc đặt tour du lịch Đan Mạch thì có thể ghé thăm địa điểm này. Lâu đài được xây dựng vào năm 1606 khi vua Tristan IV mua khu đất phía đông bắc bên ngoài bờ lũy bao quanh thành phố Copenhagen thời đó và cho lập một vườn cảnh gọi là vườn của vua. Vẻ đẹp kiến trúc, lịch sử của điểm đến này khiến không ít du khách phải ngạc nhiên. Lâu đài Rosenborg, nơi đại diện cho vẻ đẹp xa hoa tráng lệ của tầng lớp quý tộc Đan Mạch thời xưa, nằm ngay bên ngoài trung tâm thành phố và khách du lịch tốt nhất nên đi bộ hoặc xe đạp để đến thăm. Những người đến bằng tàu điện ngầm có thể sử dụng trạm tàu điện ngầm Norreport gần lối vào lâu đài. Tiếp đến là tượng đồng nàng tiên cá. Đây là biểu tượng của Copenhagen. Biểu tượng được lấy cảm hứng từ câu chuyện cổ tích của nhà văn Andersen. Tượng nàng tiên cá nằm trên đá tại cảng Copenhagen. Kích thước bé nhỏ của bức tượng làm những du khách đến xem lần đầu ngạc nhiên. Bức tượng nàng tiên cá chỉ cao mỗi 1,25 m và nặng khoảng 175 kg. Tượng được Hans Jacobsen, con trai người sáng lập công ty Carlsberg, đặt làm năm 1909 sau khi ông bị vở ballet chuyện cổ tích nàng tiên cá mê hoặc. Ngoài hai địa điểm này, bạn cũng có thể ghé thăm Hammershus, pháo đài trung cổ lớn nhất vùng Scandinavia. Phần lớn diện tích của lâu đài này nằm ở độ cao 74 m so với mực nước biển.
được xây dựng vào thế kỷ thứ 13. Pháo đài này từ lâu được cho là nơi cư ngụ của Tổng giám mục vùng Lund. Tuy nhiên, nhiều phát hiện mới trong khu phế tích lại đưa ra một giả thuyết khác là Hammershus thực chất là nơi ở của gia đình hoàng gia Vandermeer. Hammershus gồm một lâu đài trung tâm là nơi cho người ở, một tháp canh và một bức tường đá dài 750 m bao quanh. Mặc dù chỉ là một tàn tích, nhưng có rất nhiều nghệ sĩ của Đan Mạch chọn Hammershus làm nơi để tác nghiệp. Do địa lý đặc biệt của vùng Bornholm, một ngày mùa hè ở Hammershus chỉ có 4 tiếng không có mặt trời. Chính nhờ đặc điểm đó, Hammershus đã trở thành hình mẫu của rất nhiều bức tranh vẽ tại Đan Mạch. Trong đó phải kể đến bức tranh của Anton Eduard Kierup, này đang được trưng bày ở Bảo tàng Mỹ thuật Bornholm. Người dân Đan Mạch sống khá kín đáo và dè dặt, nhưng nhìn chung rất tốt bụng, nhiệt tình và sẵn sàng giúp đỡ người khác khi đã quen biết. Theo một cuộc khảo sát của Viện Trái đất thuộc trường Đại học Columbia, Hoa Kỳ về danh sách 10 quốc gia hạnh phúc nhất thế giới năm 2020, cuộc khảo sát được thực hiện dựa trên tiêu chí đánh giá về đời sống của các nước và sự hài lòng của người dân với đời sống hiện tại. Trong đó, Đan Mạch đứng thứ 3 trong danh sách, chỉ xếp sau Phần Lan và Iceland. Hiện nay, ngôn ngữ chính của Đan Mạch là tiếng Đan Mạch, với những đặc điểm khá giống với tiếng Thụy Điển và tiếng Na Uy. Ngoài ra, người dân ở đây còn sử dụng tiếng Anh trong công việc cũng như giao tiếp hàng ngày. Nền văn hóa Đan Mạch cũng có những nét tương đồng với hai quốc gia kể trên. Do sự giao thoa văn hóa giữa những nhóm người di cư và vị trí địa lý gần nhau trong suốt thời gian dài hình thành và phát triển. Đan Mạch là quốc gia có nền văn hóa và lịch sử lâu đời, được hình thành và phát triển trong suốt thời gian dài từ hàng ngàn năm trước, tạo nên những đặc điểm văn hóa thú vị. Người Đan Mạch là hậu duệ của người Viking cổ đại, mà cuộc sống của những người Viking thì đều gắn liền với biển. Vì vậy, trong quá khứ, Đan Mạch là một quốc gia hàng hải rất phát triển ở châu Âu và trên thế giới. Hiện nay, cuộc sống của người Đan Mạch cũng gắn liền với biển. Biển mang lại cho họ nguồn tài nguyên dồi dào, cũng như nguồn hải sản, dầu mỏ khí đốt tự nhiên, năng lượng gió và du lịch. Trẻ em ở Đan Mạch cũng được học bơi ngay từ bé, và trong trường học cũng luôn nói về thành tựu hàng hải của quốc gia này. Nếu như người Việt Nam tự hào với truyện Kiều, tác phẩm đã dịch ra khoảng 20 thứ tiếng của đại thi hào Nguyễn Du, thì người Đan Mạch cũng rất tự hào về đại văn hào Andersen. Nhà văn Andersen tên đầy đủ là Hans Christian Andersen. Ông sinh năm 1805 và mất năm 1875. Nhờ tài năng và sự nhạy cảm, ông trở thành một trong những người kể chuyện vĩ đại nhất lịch sử, một vị thánh bảo trợ của các câu chuyện cổ tích. Các tác phẩm nổi tiếng của ông phải kể đến như Cô bé bán diêm, Bà chúa tuyết, Cô bé tí hon, Con vịt xấu xí, Nàng tiên cá, Chú lính chỉ dũng cảm. Với gia tài truyện cổ tích đồ sộ, Andersen được mệnh danh là ông vua truyện cổ tích. Theo UNESCO, Hans Christian Andersen là nhà văn có tác phẩm được dịch nhiều thứ 8 trên thế giới với 125 ngôn ngữ khác nhau. Sau khi mất, ông được dựng tượng ở nhiều nơi trên khắp Đan Mạch và trên thế giới. Hiện nay, chính phủ Đan Mạch đã xây dựng một bảo tàng mang tên ông. Có thể tuổi thơ của ông không có nhiều cơ cực, nhưng ông đã góp phần tô đẹp thêm tuổi thơ đầy tươi đẹp cho rất nhiều đứa trẻ ở khắp nơi trên thế giới. Đan Mạch luôn là nước có thứ hạng rất cao trong bảng đánh giá về năng suất quốc gia. Đất nước này nổi tiếng có hệ thống phúc lợi xã hội rất tốt và liên tục được xếp hạng là quốc gia hạnh phúc nhất thế giới. Trong đó, nền giáo dục tiến bộ đã góp phần xây dựng nền đất nước Đan Mạch ngày nay. Trong các cấp bậc giáo dục tại Đan Mạch thì từ bậc tiểu học cho đến trung học cơ sở là hoàn toàn miễn phí trên cơ sở bình đẳng cho tất cả các trẻ em. Các cấp bậc này bao gồm lớp mẫu giáo 1 năm, giáo dục phổ thông cơ bản 9 năm, cộng thêm 1 năm lớp 10 tùy chọn. Lớp mẫu giáo thì pha trộn giữa chơi và học. Trẻ em được học bảng chữ cái, học hát, chơi và các kỹ năng mềm. Mục đích của các học này chỉ là để trẻ em quen dần với cuộc sống của một học sinh. Trường tiểu học và trung học thành phố đều là những trường hỗn hợp, nghĩa là tất cả các học sinh sẽ học trong cùng một nhóm, qua tất cả các lớp, tức là không có việc xếp lớp. Ở bậc này, học sinh sẽ có kiến thức về toán, ngôn ngữ, các môn về khoa học xã hội. Trường học cũng chuẩn bị cho trẻ em về một cuộc sống dựa trên sự tự do, bình đẳng. Học sinh có thể tự lập nên một hội đồng học sinh và sẽ được nhà trường hỏi ý kiến cho những việc quan trọng. Một điều thú vị nữa là những năm đầu tiên ở tiểu học, tiêu chí đánh giá học sinh là việc hội ý giữa cha mẹ và giáo viên. Không có sự phân loại, không có kiểm tra và cũng không có bất kỳ bài thi thực tế nào. Đây có lẽ là điều cơ bản giúp học sinh ở Đan Mạch không bị áp lực về thành tích khi chúng còn quá nhỏ. Sự minh bạch của Đan Mạch trong vấn đề này giúp những bậc cha mẹ bớt áp lực hơn và không phải chạy trường hay chạy điểm cho con. Vâng, vừa rồi là những điều mà chúng mình tìm hiểu được về đất nước Đan Mạch. Các bạn thấy vùng đất này thế nào? Hãy để lại ý kiến xuống phía bên dưới để mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại.